Ông nước nhiều quá. Ông nước nhiều quá. Uống nước chi vậy? Để cho bụng nó ra cho nó nhẹ, uống nước chi vậy? Nãy kêu uống nhậu uống nước còn không chịu. Giờ nó tức bụng. Ghê quá thì nó tự uống nước mà bơi à. Tại sao bắt lo uống nước chứ bộ. Má xin thua đâu, tại xin lắc lo uống nước chứ bộ. Quá ghê. Tiếp nữa, tiếp. Cắt cái đồ ra đâu. Trời ơi, gì nè bò. Gì bò, bò không cắt đùi. Bò không cắt đùi. Bò không cắt đùi. Ra bơi đi ra. Anh mà lặn đi luôn á. Hãy đồ, hãy đồ lặn tôi coi biết ha. Tránh ra ba, tránh ra. Làm cái bằng xuống dưới nè, bằng xuống dưới qua bên kia nè. Được không? Rồi nó sạch nó biết là được.